hay lắm các bác. Đây là một cái đầu chuyển đổi OTG nhé. Có cả đường mic này, đường tai nghe này, đường sạc này, đường chuyển dữ liệu này. Ui hiện đại không? Và nó là một cái đầu chuyển đổi từ Type-C nhé sang Nine Link, vô cùng xịn sò luôn, mà giá lại chả đáng bao tiền. Con này thật sự rất đáng mua nhé. Các bác mua ngay con này, lúc nào cần mình chuyển đổi nó tiện lắm. Đừng tiết tiền, cái con này rẻ ơi là rẻ mà nó lại tiện vô cùng. Không bao giờ mình nghĩ rằng có cái con đầu này nó lại ngon lành thế nhá. Các bác bấm vào giỏ hàng góc trái màn hình để đặt mua nhé. Cảm ơn các bác đã xem video.